Hi, chào các bạn. Chào mừng các bạn trở lại với Green Me Channel. Lại là mình đây và hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm bức tranh chân dung cô gái và hoa mùa hạ nhé. Đầu tiên chúng mình sẽ đi vào phần vẽ tranh trước nhé. Chúng ta phải chuẩn bị một chiếc toan trắng với kích thước mà chúng ta mong muốn. Ở đây mình dùng toan 30 x 40 cm. Bút tẩy và màu acrylic để chúng ta sẵn sàng vẽ nhé. Trước tiên là chúng ta sẽ vẽ phác hình chân dung của cô gái ra. Vẽ hình thật đơn giản thì hoa sẽ càng nổi bật nhé. Sau khi vẽ xong được khuôn mặt của cô gái, đến phần mái tóc thì chúng ta hãy định vị sẵn những vị trí mà những bông hoa chúng ta muốn gắn lên. Tiếp theo thì chúng ta chuyển sang phần tô màu. Trước tiên là tô phần nền trước. Mình sẽ tô hết phần nền này bằng một màu ghi xám nhạt. Màu này sẽ đem lại cảm giác cổ xưa cho cái bức tranh này. Tiếp đến là mình sẽ vẽ đường viền vào khuôn mặt và mắt, mũi, miệng của cô gái. Và chúng ta hoàn thành bức vẽ này bằng cách trang điểm cho môi và mắt của cô gái này nhé. Chúng ta đã hoàn thành xong bức vẽ này rồi đấy. Và tiếp theo là đến mục làm hoa. Trong video này, để video không quá dài thì mình sẽ hướng dẫn các bạn làm một loại hoa trước tiên, đó là hoa mao lương nhé. Những loại hoa khác mình sẽ chia ra các video tiếp theo để cho các bạn theo dõi cách làm nhé. Các bạn hãy đăng ký và theo dõi kênh của mình để cập nhật những video chi tiết về cách làm các loại hoa nhé.
Sau khi hoàn thành các loại hoa mà chúng ta yêu thích thì chúng ta chuyển sang bước cuối cùng mà chúng ta chờ đợi nãy giờ, đó là dán hoa vào tranh. Mình đã chuẩn bị hoa hồng David Austin làm điểm nhấn. Các loại lá bằng giấy nhún các màu. Hoa hồng bằng giấy nhún, hoa mao lương mà chúng ta vừa làm, một ít hoa khô, hoa cúc họa mi bằng giấy và hoa điểm bằng màu xanh. Hoa hồng David Austin nhìn rất kiêu sa, vì thế mình dùng làm điểm nhấn và sẽ cho làm bông hoa to nhất ở đây. Bên cạnh đó thì các loại hoa như hoa cúc họa mi mình đã có video hướng dẫn và sẽ để link ở cuối video này nhé. Lá bằng giấy nhún thì mình sẽ làm một video riêng và sẽ up về sau để cho các bạn học cách làm lá giấy nhún đơn giản nhé. Các bạn muốn mình làm video hướng dẫn làm loại hoa lá nào nữa, hay có ý tưởng để mình làm video nào tiếp theo, muốn mình làm món đồ handmade nào thì hãy comment ở phía dưới để mình sắp xếp làm video cho các bạn nhé. Sau khi chúng ta dán hết lớp lá lót ở phía dưới thì bắt đầu dán thêm những bông hoa nhỏ khác lên.
Cuối cùng thì chúng ta dùng phấn màu để tô điểm lại những chiếc lá xinh. Vậy là chúng ta đã hoàn thành rồi. Chúng ta cùng chiêm ngưỡng lại bức tranh này nhé. Bức tranh thật sinh động và cuốn hút phải không các bạn? Bức tranh này chúng ta có thể trang trí bất cứ nơi đâu ở trong nhà mà chúng ta muốn, ví dụ như phòng ngủ, phòng khách, nơi làm việc hay bất cứ chỗ nào. Hoặc chúng ta có thể dùng làm quà tặng thật đặc biệt và độc đáo phải không nào? Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này nhé. Chúc các bạn thành công và hãy like, share nếu thấy thích video này nhé. Và hãy nhấn đăng ký kênh cùng bật chuông thông báo để nhận được những video mới nhất của mình về DIY, handmade và trang trí nhà cửa cũng như chăm sóc gia đình nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.